Trời mưa to này chúng mày đi thả diều. 7, 52. Ui dồi, diều 52 cơ à? Vâng, 52. Ui giời, 52 không? kịp chưa để đưa các cháu về đi mưa rét này. Về đi mưa rét này đừng mấy thanh niên đừng thả diều nữa nhá. Có kéo đi đấy. Nó biết bơi đi nào không? Ôi, này anh em ơi. Này, diều này. Đi rồi. Lên bờ. Lên bờ đi. Kẹp tay. Ui ôi. Quá đáng sợ luôn anh em ơi. Các cháu nhiều vậy. Trời mưa bão đi thả diều.